Trung Quốc bí ẩn, những ngôi làng đẹp đến mức vô thực. Bạn có tin rằng vẫn tồn tại những ngôi làng đẹp đến mức trông như không thuộc về thế giới này? Ẩn sâu giữa núi non, sa mạc và những thung lũng bị lãng quên của Trung Quốc, có những cộng đồng đã sống hàng trăm, thậm chí hàng nghìn năm mà gần như không bị chạm tới bởi thời hiện đại. Từ những ngôi làng treo mình trên vách đá, những cộng đồng sống hoàn toàn trên mặt biển, cho đến các thung lũng bí mật chỉ có thể tiếp cận bằng cách đi xuyên qua hang động. Mỗi nơi đều giống như một thế giới song song, nơi thời gian dường như đã quên mất đường quay lại. Hôm nay, hãy cùng Cõi Lạ TV bước vào Trung Quốc bí ẩn, nơi những ngôi làng đẹp đến mức vô thực không chỉ là cảnh quan, mà là minh chứng sống cho khả năng thích nghi phi thường của con người trước thiên nhiên khắc nghiệt. Hãy chuẩn bị, vì những gì bạn sắp thấy có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn về thế giới. Làng A Già Khoa. Làng A Già Khoa được xem là ví dụ hoàn chỉnh và nguyên vẹn nhất còn tồn tại về hệ thống định cư cổ xưa của người Hà Nhì, Hani. Cấu trúc của làng tuân theo mô hình sinh thái bền vững, rừng ở đỉnh núi, làng ở lưng chừng dốc, ruộng bậc thang phía dưới và sông nằm ở đáy thung lũng. Tất cả tạo nên một vòng tuần hoàn sinh thái khép kín mà nhiều nhà khoa học mô tả như một hệ thống tự duy trì gần như vĩnh cửu. Trong khi nhiều ngôi làng Hà Nhì khác đã bị thương mại hóa mạnh mẽ với nhà bê tông và hạ tầng du lịch dày đặc, A Già Khoa vẫn giữ được vẻ nguyên bản đáng kinh ngạc. Không biển quảng cáo, không bê tông cốt thép, sự hiện diện của hiện đại được hạn chế ở mức tối thiểu. Những ngôi nhà hình nấm truyền thống hoạt động như hệ thống sản xuất khép kín, tầng trệt nuôi gia súc, tầng giữa là không gian sinh hoạt và gác mái lưu trữ ngũ cốc. Khói bếp bốc lên giúp bảo quản hạt giống tự nhiên, hạn chế sâu mọt mà không cần hóa chất. Để bảo tồn cấu trúc độc đáo này, kế hoạch bảo vệ A Già Khoa cung cấp cổ tức tiền mặt định kỳ cho dân làng, với điều kiện họ duy trì nhà truyền thống và tiếp tục canh tác ruộng bậc thang thủ công. Phía trên làng là khu rừng linh thiêng, nơi chặt cây bị cấm tuyệt đối vì được tin là nơi cư ngụ của thủy thần và thần rừng. Trong hơn 1.300 năm, niềm tin rằng việc xâm phạm khu rừng sẽ làm cạn nguồn nước tưới đã giúp bảo tồn toàn bộ cảnh quan ruộng bậc thang qua nhiều thế hệ. Thành đá Bảo Sơn, Baoshan Stone Town. Thành đá Bảo Sơn là một pháo đài bằng đá hiếm có, nơi toàn bộ ngôi làng cổ của người Nạp Tây, Nasi, được tạc trực tiếp vào một khối đá mama khổng lồ thay vì xây dựng trên nền đất phẳng như thông thường. Đặc điểm lạ lùng và ấn tượng nhất của nơi này nằm ở triết lý thích nghi hoàn toàn với thiên nhiên. Các ngôi nhà tuân theo chiều cao tự nhiên của tảng đá, với tường, cột, giường, bếp và thậm chí cả bồn tắm đều được hình thành từ đá nguyên khối ngay tại chỗ, gần như không cần vật liệu bổ sung. Với ba mặt được bảo vệ bởi vách đá dựng đứng và mặt còn lại tựa vào núi cao, ngôi làng từng gần như không thể bị xâm chiếm trong lịch sử. Ngay cả ngày nay, cách duy nhất để vận chuyển hàng hóa vào bên trong vẫn là bằng sức người và các đoàn la thổ, tạo nên một nhịp sống chậm rãi hiếm thấy. Bao quanh khối đá là những thửa ruộng bậc thang dẫn nước từ các con suối trên núi, tạo nên sự tương phản rõ rệt giữa bề mặt đá xám cứng nhắc và các lớp nông nghiệp xanh tươi thay đổi theo mùa. Không giống như phố cổ Lệ Giang đã bị thương mại hóa mạnh mẽ, cộng đồng người Nạp Tây tại đây vẫn duy trì lối sống phần lớn chưa bị tác động bởi du lịch đại chúng. Họ tiếp tục sử dụng chữ viết tượng hình Đông Ba trong sinh hoạt hàng ngày và các nghi lễ tâm linh, bảo tồn một trong những hệ chữ tượng hình hiếm hoi còn tồn tại. Phụ nữ trong làng mặc trang phục truyền thống với họa tiết 7 ngôi sao trên lưng, biểu tượng gắn liền với tín ngưỡng cổ xưa và hệ thống tâm linh vẫn được thực hành tích cực cho đến ngày nay. Làng Hòa Mộc. Hòa Mộc được xem là một trong những ngôi làng đẹp nhất Trung Quốc, đạt đỉnh cao thị giác vào mùa thu khi toàn bộ cảnh quan bùng nổ sắc màu rực rỡ. Những khu rừng bạch dương nguyên sinh chuyển sang vàng óng từ tháng 9 đến tháng 10, tương phản mạnh mẽ với các đỉnh núi phủ tuyết phía xa trong khu vực được gọi là hành lang vàng của Tân Cương. Sông Hòa Mộc chảy qua làng, được nuôi dưỡng bởi nước băng tan từ đỉnh Hữu Nghị. Màu nước thay đổi từ xanh ngọc bích trong vắt sang trắng đục tùy theo mùa và tốc độ tan băng, đóng vai trò như bộ điều hòa khí hậu tự nhiên cho toàn bộ thung lũng. Trong 3 ngôi làng của người tù và còn lại ở Trung Quốc, Hòa Mộc là lớn nhất và biệt lập nhất. Chính sự cô lập này đã giúp bảo tồn văn hóa và môi trường tự nhiên gần như nguyên vẹn. Người dân tuân theo quy tắc bất thành văn, không chặt cây sống để xây dựng. Họ chỉ dùng gỗ khô hoặc cây đổ, dựa trên niềm tin rằng cây sống chứa linh hồn bảo hộ. Vào mùa đông, dân làng sử dụng ván trượt bọc da chân ngựa, một thiết kế cổ xưa cho phép di chuyển nhanh xuống dốc nhưng vẫn đủ ma sát để leo ngược lên sườn núi phủ tuyết. Bạn có muốn trải nghiệm mùa đông ở nơi thời gian dường như đứng yên như thế này không? Làng Vũ Băng. Làng Vũ Băng nằm ẩn mình dưới chân núi Kawagabo, đỉnh núi linh thiêng và chưa từng bị chinh phục của dãy Mai Lý.
Trong tín ngưỡng Tây Tạng, đây là hiện thân của thần linh và là nơi con người không được phép xâm phạm. Truyền thuyết kể rằng ngôi làng chỉ được phát hiện khi những hạt kê rơi vãi dẫn người dân từ Nhật Đang đến tảng đá khổng lồ che giấu lối vào thung lũng. Khu định cư được chia thành Thượng Vũ Băng đối diện sông Băng và Hạ Vũ Băng nằm dưới thung lũng, kết nối bằng các đường mòn rừng dốc đứng. Một cây linh thiêng hiếm có với 5 thân mọc từ cùng hệ rễ được tôn thờ như biểu tượng thần linh và được bảo vệ nghiêm ngặt. Cho đến gần đây, Vũ Băng không có đường cơ giới, mọi nhu yếu phẩm được vận chuyển bằng sức người hoặc gia súc, giúp duy trì sự biệt lập tự nhiên. Ngày nay, nơi đây trở thành điểm trekking biểu tượng của Trung Quốc. Cuộc sống hàng ngày vẫn gắn với truyền thống hành hương Cora đi bộ theo chiều kim đồng hồ quanh các địa điểm linh thiêng để tích đức và cầu nguyện. Làng Vụ Lý, Guli. Làng Vụ Lý là một khu định cư nhỏ, biệt lập nằm dọc theo con đường Trà Mã cổ đạo cổ xưa, nơi sinh sống của khoảng 60 hộ gia đình thuộc các dân tộc Tây Tạng, Nộ và Lý Sự. Cho đến tận ngày nay, ngôi làng vẫn hoàn toàn tách biệt khỏi các xa lộ hay mạng lưới giao thông hiện đại, tạo nên một môi trường sống gần như nguyên sơ hiếm thấy. Con đường tiếp cận duy nhất là một lối đi hẹp rộng khoảng 1 mét, được tạc thủ công trực tiếp vào vách đá dựng đứng phía trên sông Nộ, buộc người đi phải bước chậm và giữ thăng bằng cẩn trọng. Chính sự hiểm trở này đã góp phần bảo vệ ngôi làng khỏi làn sóng đô thị hóa. Do nằm sâu trong thung lũng, Vụ Lý thường xuyên bị bao phủ trong lớp sương mù dày đặc vào mỗi buổi sáng sớm, khiến toàn bộ ngôi làng như biến mất khỏi tầm mắt cho đến khi ánh mặt trời dần chạm tới các sườn núi cao. Người dân nơi đây duy trì lối sống phần lớn tự cung tự cấp, trồng trọt trên các thửa ruộng nhỏ, chăn nuôi quy mô gia đình và hạn chế tối đa tiếp xúc với ô nhiễm công nghiệp. Những ngôi nhà truyền thống được gọi là mộc bản phòng, xây theo kiến trúc nhà sàn của người Nộ, với mái lợp bằng các phiến đá đen phẳng thay vì ngói, giúp chống mưa gió, giữ nhiệt và tăng độ bền trong điều kiện khí hậu núi cao khắc nghiệt. Làng Tân Thôn, Sinkun. Làng Tân Thôn là một trong những làng chài nổi lớn nhất và nhộn nhịp nhất tại Trung Quốc, nơi đời sống thường nhật diễn ra hoàn toàn trên mặt biển. Đây cũng là khu định cư đông đúc nhất của người Đản Gia, một cộng đồng người Hán với lối sống du mục trên biển khác biệt rõ rệt so với xã hội trên đất liền. Cuộc sống của họ gắn liền với nước, từ sinh hoạt, nuôi trồng thủy sản cho đến giao thương hàng ngày. Những ngôi nhà tại Tân Thôn hoạt động như các đơn vị sinh hoạt và sản xuất tích hợp, với nhà gỗ ở phía trên và các lồng nuôi trồng thủy sản giá trị cao ngay bên dưới mặt nước. Giao thông trong làng phụ thuộc hoàn toàn vào các thuyền nhỏ, tạo thành một mạng lưới dày đặc các ngõ nước, nơi taxi nước thay thế hoàn toàn cho đường bộ và phương tiện cơ giới. Nhịp sống trên mặt biển vì thế luôn sôi động nhưng vẫn trật tự theo những quy ước cộng đồng lâu đời. Tiếp giáp với khu định cư nổi là khu bảo tồn khỉ Research trên đảo duy nhất trên thế giới, có thể tiếp cận bằng tuyến cáp treo đi ngang qua toàn bộ làng chài. Hành trình này mang lại góc nhìn đa tầng hiếm có về con người, mặt nước và đời sống động vật hoang dã, giúp du khách hiểu rõ hơn về sự giao thoa giữa sinh kế truyền thống và hệ sinh thái biển. Làng Yên Đôn Giác, Ian Đôn Giao. Làng Yên Đôn Giác bảo tồn cụm nhà lợp cỏ biển lớn nhất và nguyên vẹn nhất còn tồn tại trên thế giới, trở thành một ví dụ hiếm hoi về kiến trúc thích nghi với môi trường ven biển. Hàng trăm ngôi nhà trong làng được lợp bằng cỏ biển thu hoạch từ đáy đại dương thay vì rơm rạ trên đất liền. Sau khi khô, vật liệu này trở nên cực kỳ dẻo dai, chống cháy và chống mối mọt, cho phép mái nhà tồn tại hơn 50 năm, thậm chí kéo dài đến cả một thế kỷ mà vẫn giữ được độ bền. Ngôi làng ôm trọn một vịnh nhỏ hình lưỡi liềm, nơi các dòng nước ngọt hòa lẫn với nước mặn của biển vàng, tạo nên bề mặt hiếm khi đóng băng hoàn toàn ngay cả trong những mùa đông khắc nghiệt. Nhờ môi trường đặc biệt này, hàng chục nghìn con thiên nga lớn di cư từ Siberia đến trú đông tại đây mỗi năm, kéo dài từ tháng 11 đến tháng 4 năm sau, biến ngôi làng thành một điểm dừng chân quan trọng trên tuyến di cư quốc tế. Vào mùa đông, cảnh quan chỉ còn 3 tông màu chủ đạo: màu trắng của tuyết, màu trắng của những đàn thiên nga dày đặc và màu xám cho của các mái nhà cỏ biển cổ xưa. Những con thiên nga tại đây rất ít sợ con người, bình thản đi lại trên các con đường làng, bơi sát bờ và thậm chí ăn ngô trực tiếp từ tay du khách, một trải nghiệm tương tác hiếm có giữa con người và động vật hoang dã. Làng Triệu Hưng Động, Giao Sinh Dòng. Làng Triệu Hưng Động là ngôi làng của người dân tộc Đồng lớn nhất tại Trung Quốc cũng như trên thế giới, là nơi sinh sống của hơn 6.000 cư dân trong hơn 1.000 hộ gia đình. Không giống những ngôi làng truyền thống chỉ có một tháp trung tâm, Triệu Hưng được chia thành 5 khu vực mang tên nhân, nghĩa, lễ, trí và tín,
Mỗi khu vực đều sở hữu tháp trống riêng biệt, đóng vai trò là trung tâm sinh hoạt cộng đồng. 5 tháp trống này được mô phỏng theo hình dáng cây tuyết tùng linh thiêng với các mái đa giác xếp chồng lên nhau. Tháp cao nhất vươn tới khoảng 25 mét, tạo nên cụm tháp trống dày đặc nhất trên trái đất. Hai dòng suối núi hợp lưu thành một con sông chảy ngang qua làng, trong khi những dãy nhà sàn bằng gỗ xếp dọc hai bên bờ theo đội hình dày đặc, phản ánh sự thích nghi hài hòa với địa hình và nguồn nước. Khi đêm xuống, các tháp trống rực sáng, soi bóng vàng xuống dòng sông và những thửa ruộng lúa xung quanh, tạo nên một trong những cảnh quan đêm nông thôn nổi tiếng và giàu tính biểu tượng nhất Trung Quốc. Vang vọng khắp không gian là âm thanh nhịp nhàng của những chiếc chày gỗ đập vào vải nhuộm tràm, nhịp đập quen thuộc báo hiệu rằng nghề dệt truyền thống vẫn đang sống động, được truyền nối qua nhiều thế hệ và tiếp tục giữ vai trò quan trọng trong bản sắc văn hóa địa phương. Làng Đạt Tang. Làng Đạt Tang thường được ví như một portaler thu nhỏ bằng đá, nơi những ngôi nhà cổ hàng nghìn năm tuổi được xếp trực tiếp lên vách đá dựng đứng, tạo thành một cấu trúc liên tục độc nhất. Toàn bộ ngôi làng giống như một pháo đài tự nhiên gắn liền với địa hình núi đá. Đặc điểm đặc biệt nhất là bố cục phân tầng, mái nhà của hộ phía dưới trở thành sân thượng hoặc lối đi cho nhà phía trên. Cấu trúc này không chỉ tiết kiệm không gian mà còn thích nghi hoàn hảo với địa hình dốc đứng. Đạt Tang không phải điểm du lịch tái dựng, mà là thực thể lịch sử sống. Văn bia đá và gia phả xác nhận sự tồn tại liên tục từ thời nhà Tấn qua các triều Nguyên, Minh và Thành. Mọi di chuyển trong làng diễn ra trên mạng lưới cầu thang đá dày đặc, không bê tông, không nhựa đường, chỉ có đá núi được mài nhẵn bởi bước chân của bao thế hệ. Ngày nay chỉ còn vài chục cư dân, đa số trên 70 tuổi, đóng vai trò là những người bảo vệ cuối cùng của lối sống tự cung tự cấp. Cuộc sống phụ thuộc hoàn toàn vào nước núi và ruộng bậc thang hẹp, nơi đá được xem là linh hồn của ngôi làng và vật lưu giữ ký ức gia đình. Bạn nghĩ điều gì sẽ xảy ra khi thế hệ cuối cùng rời đi? Làng Đạt Lý Nhã Bố Y, Daria Boii. Làng Đạt Lý Nhã Bố Y là một trong những ngôi làng cổ độc đáo và biệt lập nhất Trung Quốc, tồn tại như một ốc đảo sinh tồn hiếm hoi của con người nằm sâu trong sa mạc Taklamakan khắc nghiệt. Ngôi làng được bao quanh bởi những cây hồ dương hàng ngàn năm tuổi, loài cây có khả năng chịu hạn cực độ và chuyển sang sắc vàng rực rỡ vào mùa thu, tạo nên cảnh quan mang cảm giác gần như siêu thực giữa biển cát mênh mông. Mọi sự sống tại đây phụ thuộc vào vùng hạ lưu của sông Khắc Lý Nhã, Korea, nơi dòng nước chảy dần biến mất vào cát và để lại các túi dự trữ nước ngầm nuôi sống con người cùng những khu rừng cổ thụ. Để chống lại bão cát và sự chênh lệch nhiệt độ khắc nghiệt giữa ngày và đêm, cư dân xây dựng nhà hoàn toàn từ vật liệu địa phương, sử dụng khung gỗ hồ dương và tường bằng cành liễu chát bùn, một ví dụ điển hình về khả năng thích nghi với môi trường cực đoan. Một biểu tượng của sự chung sống hài hòa với sa mạc là bánh mì na, kucha, được nướng bằng cách chôn bột trực tiếp vào cát nóng dưới lớp cho từ củi sa mạc, tạo nên hương vị đặc trưng khó tìm thấy ở nơi khác. Mỗi buổi sáng, người dân Khắc Lý Nhã quây quần bên đống lửa, thưởng thức trà sữa mặn ấm áp và trò chuyện, duy trì lối sống coi trọng sự đủ đầy về tinh thần, cộng đồng và truyền thống hơn là của cải vật chất. Giáp cư tạng trại, Jeju Giang Dài. Giáp cư tạng trại đại diện cho một ví dụ điển hình về kiến trúc thích ứng với địa hình núi dốc, nơi các ngôi nhà được xây dựng dọc theo các đường đồng mức tự nhiên thay vì san phẳng sườn núi. Cách bố trí này không chỉ giúp bảo tồn địa hình mà còn giảm nguy cơ sạt lở đất và tối ưu hóa khả năng thoát nước tự nhiên trong mùa mưa. Các ngôi nhà địa phương kết hợp độc đáo giữa tháp canh phòng thủ và biệt thự cư trú, với ngoại thất nhiều màu sắc trắng, đỏ và đen nổi bật giữa cảnh quan núi non, trong khi bên trong ẩn giấu những bức tường đá dày, các khe hở hẹp và hình dáng đứng cao được thiết kế nhằm mục đích bảo vệ. Mỗi mái nhà có 4 góc vươn lên trên, tạo hình giống một chiếc vương miện khổng lồ, tượng trưng cho 4 ngọn núi thiêng canh giữ ngôi làng từ 4 hướng. Người Gia Nhung xây dựng những ngôi nhà 3 đến 4 tầng này hoàn toàn từ các phiến đá địa phương và đất sét, không sử dụng xi măng hay cốt thép, thể hiện kỹ thuật xây dựng truyền thống thích nghi với môi trường địa chấn. Cứ mỗi dịp Tết Nguyên đán, dân làng lại khai thác một loại đất sét trắng đặc biệt gọi là bùn trắng để sơn lại toàn bộ tường ngoài, giữ gìn vẻ trắng sáng đặc trưng và thể hiện tinh thần cộng đồng mạnh mẽ. Đan Ba cũng được tin là lãnh thổ cũ của Vương quốc Đông Nữ huyền thoại, một vương quốc mẫu hệ cổ xưa, giải thích cho biệt danh của vùng này là thung lũng mỹ nhân và vẻ đẹp nổi tiếng của những người phụ nữ địa phương, điều vẫn được nhắc đến trong văn hóa dân gian cho đến ngày nay. Nếu bạn thấy hành trình khám phá những nơi bị thời gian lãng quên này thật sự hấp dẫn, đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những câu chuyện kỳ lạ và độc đáo tiếp theo. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để mình tiếp tục mang đến nhiều nội dung thú vị hơn nữa.